Ăn cùng TikTok thì mình đã tìm một địa chỉ dành cho các fan mì Indomie chân chính. Ăn online nhiều rồi, nay ra hẳn quán retro tài nấu mì luôn đây này. Trời ơi, cái quần què gì vậy? Hi hi, thôi bỏ qua. Ở đây có mì trộn nem lụi đây hay không? Mì chỉ có đủ 4 màu trắng, đỏ, hồng, tím. Đặc biệt cái này quan trọng là tìm được hàng nào mà trần mì kiểu vừa tới này, không bị nát này. Topping đa dạng để thi thoảng thay mai. Ngay gần chỗ làm của mình nên hầu như mình ăn online là chỉ bo cái rau củ với chả hiểu sao. Dạ công nhận nha, nem lụi ở đây ăn cuốn cực lớn rồi, bớt ăn xiên mỡ trong ngày xưa. Mantap, ini Indomie, mantap, keren. Waduh. Mantap, Indomie di Vietnam keren. Bangga. Hebat. Ini goreng hebat. Serius, ini mie instan dari Indonesia? Reaksi itu ramai muncul di kalangan anak muda Vietnam setelah Indomie viral dan menjadi jajanan favorit di sekolah hingga kampus. Rasanya yang gurih, pilihan varian yang unik, serta harga yang terjangkau membuat banyak pelajar dan mahasiswa ketagihan. Bahkan, di beberapa sudut kota, Indomie mulai dijual dengan berbagai topping kreatif ala street food Vietnam, membuat mie instan asal Indonesia ini berubah jadi tren kuliner baru yang ramai diburu setiap hari. Thấy người đẹp ăn mì bao giờ chưa? Thấy người đẹp ăn mì bao giờ chưa? Chưa thấy thì hôm nay thấy nhá. Đang đi chụp và tự thưởng cho bản thân một tô mì trộn Indomie. Ngon lắm. Hồi xưa là phải ăn 2 hộp mới no cơ. Bây giờ là nửa hộp cũng thấy ngang rồi đấy. Bye. Ini gokil sih, bisa-bisanya gua nemu warkop Indomie di Vietnam, Hanoi. Lokasi persisnya nggak jauh dari gerbang Old Quarter ini dan jalan raya ini guys. Ini dia penampakan warkop Indominya. Ini sih penyelamat hidup banget sih bagi gua yang nggak terlalu suka makanan-makanan Vietnam. Varian Indomie yang dijual pun ada 4, yaitu ayam penyet, Indomie pedas, Indomie biasa, dan rendang. Nggak ada Indomie kuah. Dan di sini pun juga banyak banget topping-topping yang disediakan, jadi kalian tinggal pilih aja. Harganya juga sangat murah guys, gua aja cuma makan sekitar Rp20.000 kalau ditotalin. Ditanya alasan kenapa Cici ini buka Indomie ini, ya ini alasannya nih. Gue sedang berpikir kalau sekarang gue ini lagi makan Indomie di warkop sebelah kosan gue di Depok. Tapi ternyata ini di Hanoi cuy, bisa-bisanya gue makan Indomie kayak gini. Tapi ini lezat banget sih. Jadi kalau kalian lagi main di area Old Quarter Hanoi, wajib banget coba makan di sini guys. Ngoài buffet xiên thì chúng mình còn bán cả mì Indomie nhé các vợ. Mới khai trương khu Bách Kinh Xây mà các bạn học sinh, sinh viên qua đây cũng gọi ăn sáng hay ăn trưa khá nhiều. Hôm nay lên video cho các vợ biết vì sao món này đáng gọi nhé. Mì được lên khá bắt mắt nha, nhìn thôi đã thấy thèm. Với suất mì không hối tiếc thì các vợ có thể gọi thoải mái 10 loại xiên, thêm tí trứng, thêm tí rau cụ nha các vợ. Rất là thơm luôn. Mì giúp đổi vị giữa các xiên chiên nên ăn sẽ không lo ngấy đâu nha. Khá đa dạng loại mì phù hợp với dạ dày từng vợ. Ăn một suất là chiều giữ sức học 4 tiết ở trường nha. Nếu lần đầu tới quán thì rất đáng để các vợ trải nghiệm thử nhé. Gue gak pernah nyangka ternyata jajanan anak kecil di Vietnam itu sama kayak di Indonesia. Indomie, ya ampun adek please why? Lagi jalan-jalan di Hanoi, gue tuh kaget ngeliat salah satu kios pinggir jalan yang dikerubungin sama bocil-bocil, rame banget. Dan pas gue deketin ternyata mereka jualannya Indomie. Ini tuh bukan 1-2 anak, tapi kayak magnet, bocilnya dateng terus-terusan. Dan yang bikin gue makin kaget adalah mereka direstuin sama orang tuanya buat makan Indomie. Beda banget sama gue yang waktu kecil nggak boleh tuh makan Indomie banyak-banyak, cuma boleh seminggu sekali, asal bangun pagi jam 7, akhirnya gue makan sambil nonton Pokemon. Uniknya mereka pakai Indomie rasa rendang, cara masaknya juga beda, ini bukan goreng kering tapi juga bukan yang banjir. Lebih ke nyemek, agak berkuah dikit. Gue tuh ngintip juga ya, kayaknya bisa nambah topping, cuma karena kendala bahasa gue pesan yang standar aja. Gue tuh sebetulnya dilema, di satu sisi gue terharu dan bangga lihat produk dari Indonesia yang populer di kalangan anak kecil yang lidahnya itu masih jujur banget. Bayangin nanti pas mereka gede ditanya makanan masa kecil lu apa, terus jawabannya Indomie. Aish, bangga, NKRI, mantap.
Tapi di sisi yang lain, ya ampun, micin dan junk food, langsung keinget ceramah orang tua. Tapi terus gue mikir, kalau mereka suka yang rasa rendang, apa jangan-jangan rendang itu juga bisa populer di Vietnam? Soalnya kalau mie sih masih masuk akal ya, karena orang Vietnam sehari-hari itu makan mie beras gitu, dan itu memang lebih gampang ditemuin daripada nyari nasi yang lumayan susah di Vietnam menurut gue. Tapi jujur, makan mie kuah di udara Hanoi yang dingin, ini lebih dingin daripada Bandung jauh, itu memang nikmat banget. Aduh, kebiasaan. Menariknya, para pedagang di Vietnam mulai mengolah Indomie dengan gaya yang lebih kreatif agar sesuai dengan selera lokal. Mie instan asal Indonesia ini dipadukan dengan telur goreng, sayuran segar, sosis, cabai khas Vietnam, hingga berbagai topping kekinian yang membuat tampilannya semakin menggoda. Tidak sedikit pedagang kaki lima yang menjadikan Indomie sebagai menu andalan karena praktis, murah, tetapi tetap memiliki rasa kuat dan mengenyangkan. Kombinasi cita rasa Indonesia dan sentuhan lokal Vietnam inilah yang membuat Indomie semakin viral dan digemari anak muda di sana. Là mì trộn nhà chị đắt nhất ở Hà Nội à? Giật mình đấy nhá. Nhà chị là rẻ nhất Hà Nội rồi em. Từ 15 đến 25.000 một suất. Đắt nhất là 25.000 một suất em. Em thấy ở quê bán 3.000 một gói, chị Em bán mua được mì 6.000 Indo hay là thôi. mì Hảo Hảo? Hảo Hảo bây giờ còn không có giá 3.000 đâu, em mua mì Indo mà được 3.000 em mang về đây cả nghìn thùng chị nhập cho. Đắt nhất là 25.000 là 11 topping em. Bò viên, tôm viên, cá viên, sủi cảo, mực xoắn, hồ lô, trứng cút, tôm định hình. Em mì nó thêm 6.000. 6.000 à? Em thấy nhiều chỗ người ta thêm tận 10.000, nhà chị thêm 6.000 thôi. Thì chị chỉ Có phải chân hộ mì thôi. vấn đề gì không đấy? Mì vấn đề gì? Mì chung nguồn gốc em. Mì Indomie rẻ nhất Hà Nội. Như anh đi ăn ngoài cho toàn 10.000 một gói mà. 10.000 là em bị đắt rồi. Đây này, bà này bán này có 6.000 này này. Vãi trưởng rẻ thế nhở? Đâu chứ phải ít đâu. 11 loại bao nhiêu topping mà. 11 loại topping nhá. Em ăn ở các chỗ khác ấy là phải 10.000 mới thêm được mì. Đây này em gọi suất 2 gói nhá. Suất này suất bao tiền hả? 25.000 suất này à? Suất này là 2 gói của 31.000 nhá. Mà nó như này, nhiều như này. 11 loại topping bao nhiêu nhỉ? Đúng không? Kể cả anh ăn ở Đống Đa hay Ba Đình như thế mà ra chỗ này vẫn là ok nhất. Em thấy là nó rẻ. Ở đây đông thì bao nhiêu học sinh các thứ vào, sinh viên. Đây, 5.000 cốc. Đúng rồi, siêu rẻ ấy. Bình thường chỗ khác toàn bán chai ở đây bán cốc mà hay đấy. Có kiểu cổng trường. 5.000 cốc mà bình thường bây giờ giá đấy ở đâu ra? Ở quê chứ. Đúng không? Đúng rồi, Tuca không ai bán 5.000 cốc cả, mỗi chỗ em bán 5.000 cốc. Ăn Lại một quán dành cho các chiến thần mì Indomie nhá. Địa chỉ của quán thì mình để ở đây. Mì trộn mì thậm chí là trên topping luôn. Đây là quán mì trộn A Phú ở số 7 ngõ 158 Hồng Mai, ngay gần chỗ làm của mình, nên hầu như mình ăn online là chính đã ăn khá hàng mì trộn Indomie rồi, nhưng rất thích ở đây bởi vì topping thì rất là nhiều, ví dụ như rau củ này cũng cho rất là thoải mái nhá. Nhiều hàng cứ bị ki bo cái rau củ ấy chẳng hiểu sao. Giá một suất chỉ từ 25-30k thôi, nhưng mà công nhận nha, nem lụi ở đây ăn cuốn cực. Lớn rồi bớt ăn xiên bẩn, chứ ngày xưa cũng đam mê lắm ấy, nên là gọi hẳn một hộp chỉ có topping không. Ở mấy cơ sở khác thì mình không biết thế nào, nhưng mà cơ sở Hồng Mai này thì có chỗ ngồi khá là thoáng mát ở vỉa hè này. Tủ của tôi mì Indomie 25.000 mà được 11 loại topping. Tại vẫn đang giữ nguyên giá là 25.000 11 viên topping, gồm bò viên, tôm viên, cá viên, sủi cảo, mực xoắn, hồ lô, trứng cút, tôm định hình em. Hồi đấy em lên bài cho chị thì đông hết rồi chị. Có rồi, em lên bài xong là đến chiều tối khách tự dưng xếp hàng dài, chị bảo sao thế này. Đấy cũng là mì Indomie, nhưng mà mình thấy mình mua về mình tự trộn lại không ngon như bằng ngoài hàng cơ. Thì lý do chính là đây, gặp chị nó sẽ ngon hơn đấy. Đúng rồi, chị bán hàng lúc nào cũng tích cực, rất là vui vẻ. Mấy đứa bạn mình thèm hay rủ nhau qua đây ăn. Vẫn đầy đủ 11 viên topping. Như trên hình mọi người có thể thấy, kèm theo sẽ có tương cá, tương ớt. Nhiều khi mình ăn hết mì xong vẫn còn topping luôn. Mình thấy là trong phân khúc mì Indomie thì quán chị là quán mà rẻ nhất nhì rồi ấy. Công nhận ăn cùng với mấy viên chiên này hợp ghê. Nhà mình thì khá xa nhà chị chứ không hôm nào mình cũng ra mất. Ủng hộ tinh thần khởi nghiệp của chị. Ban đầu là chị làm shipper đấy mọi người. Hôm nay thì mình có gọi thêm cả suất mì gà viên nữa, cũng bằng giá luôn, khá là ok. Nói chung mọi người gọi topping thêm cũng rất là rẻ, chỉ từ 1 đến 2.000 thôi. Ấy nhưng mà cũng tùy loại nhá. Ví dụ như là xúc xích, lạp xưởng các kiểu là đắt hơn đấy. Đĩa khoai tây này mình được tặng kèm, quên mất là chưa hỏi giá rồi. Ăn chơi là cũng ok. Điểm trừ duy nhất của quán là chỗ ngồi sẽ hơi hẹp. Và đây là mì trộn Quý Phúc. Địa chỉ mọi người có Google Maps. Fenomena ini membuktikan kalau produk Indonesia punya daya saing kuat dan mampu diterima di pasar internasional. Menurut kamu, varian Indomie apa yang paling cocok jadi favorit dunia? Tulis pendapatmu di kolom komentar. Jangan lupa like dan subscribe untuk update viral lainnya.